Ế vợ lên đầu là trường sinh bất tử, đánh vợ như tử đại nghịch bất đạo. Vợ hỏi mà nói xạo là trời đất bất dung, chê vợ lung tung là ngậm máu phun người. Gặp vợ mà không cười là có mắt không tròng, để vợ phiền lòng là tru di tam tộc. Vợ sai mà hằng học là trời đánh thánh đâm, vợ gọi mà ngậm câm là lòng lang dạ sói. Để vợ mà nhịn đói là tội nhân thiên cổ, để vợ mà chịu khổ là bất tài vô dụng. Trốn vợ đi ăn dụng là tứ mã phanh thây, vợ hát mà khen hay là anh hùng tức thời, khen vợ hết lời là thuận theo thiên ý. Quá thay đáng rồi.